Chà chà chà, nước ngon quá. Chơi với nước như thế này được rồi, mình phải đi chơi với khủng long mới được. Vì kiểu ngon quá, lần này mình sẽ làm thử thách ăn hết kìa từng này. Ui nhiều kìa, ngon mê luôn. Sẽ thử thách 24 giờ ăn hết từng này kẹo. Nên ăn kẹo nào ta? À đúng rồi, mình ăn kẹo dưa hấu. Nhâm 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 nhâm. Ui kẹo dưa hấu thơm quá đi. Ăn trôi. Nhâm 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 nhâm. Ui bên trong có nhân dưa hấu nè, ngon quá. Nhâm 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 nhâm. Ui chà, ngon quá. Đúng là dưa hấu ngon hơn. Ôi, cậu ăn kiểu à? Ngon thế! Tớ đang thử thách 24 giờ ăn hết từng này kẹo đấy, ghê chưa? À, cậu đang thử thách à? Thế cho tớ một cái kẹo con mắt đi. Tớ sẽ cho cậu một cái đấy. Tớ còn nhiều lắm. Trong nhà tớ còn nhiều kẹo lắm đấy. Kẹo này nhìn thơm nhờ cậu. Mà cậu đừng có ăn nhiều kẹo ngọt như thế này. Nếu không bị sâu răng đấy. Yên tâm, răng tớ như thế này, chắc khỏe như thế này. Còn sâu nào dám ăn? Tớ chỉ cảnh báo cậu thế thôi. Bóc kẹo stick game ăn thôi nào. Nhâm nhâm nhâm. Ngon quá. Úi, còn một cái kẹo con mắt to nữa. Ăn trôi. Nhâm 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 nhâm. Nổ quá đi. Nổ quá. Sao cậu ấy ăn nhanh thế nhỉ? Ui, tớ chưa kịp bón kẹo này ra để mà ăn mà cậu đã ăn hết những cái kẹo này rồi. Ôi, tớ cảm thấy đau đau nhức nhức. Nhức nhức cái gì vậy? Trời ơi, trời ơi, đau răng rồi cậu ơi. Đau quá, đau quá. Bây giờ tớ phải làm sao đây? Tớ đau quá, tớ đau quá đi. Cậu đi uống nước đi. Chắc là sẽ lành đấy. Để tớ đi uống nước nào. Đi, ở đâu? Tránh để tớ đi nào. Tớ vẫn còn đau. Có sâu ơi, tớ vẫn còn đau. Cậu phải đánh răng thường ngày cơ. Nếu không, cậu sẽ bị con sâu nó ăn hết răng của cậu luôn đấy. Tớ sợ quá, tớ phải về đánh răng đây. Các bạn ơi, các bạn nhớ đánh răng thường xuyên nhé. Nếu không con sâu nè, ăn răng của các bạn đấy. Ôi, khủng long ơi, sao rồi? Ui, đỡ hơn rồi. Tớ cảm ơn cậu nhé. Từ này tớ sẽ không ăn nhiều kẹo nữa. Mà tớ sẽ chăm đánh răng thường ngày. Đó là bài học dành cho tớ.